Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, ngày mai triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam 2024 sẽ chính thức khai mạc. Đây là lần thứ hai Việt Nam tổ chức triển lãm quốc phòng quốc tế sau lần đầu thành công năm 2022. Dự kiến năm nay triển lãm có quy mô lớn hơn rất nhiều so với lần trước. Từ nhiều tuần nay, công chúng Việt Nam, nhất là công chúng ở Hà Nội, đã để ý đến sự kiện này khi thấy máy bay chiến đấu và trực thăng bay theo đội hình nhiều lần luyện tập biểu diễn trên bầu trời sân bay Gia Lâm. Vào những hôm luyện tập, đội hình trực thăng từ sân bay Hòa Lạc ở Thạch Thất, phía tây bắc thủ đô bay sang Gia Lâm, còn đội hình Su-30 thì bay từ sân bay kép Bắc Giang ở phía bắc thủ đô xuống, gây phấn khích cho nhiều người dân ở dưới đất, nhất là những em nhỏ, lần đầu tiên trông thấy máy bay quân đội ta bay ở độ cao thấp với đội hình nhiều chiếc như vậy. Nhưng sự kiện này không chỉ thu hút sự chú ý của riêng nhân dân ở Việt Nam, truyền thông thế giới cũng đang rất quan tâm đến cuộc triển lãm này. Những ngày gần đây, nhiều cơ quan truyền thông nước ngoài đã liên tục đăng bài bình luận về sự kiện. Trong video này, chúng ta sẽ cùng xem người nước ngoài đang chú ý những gì với sự kiện quốc phòng ở Việt Nam. Trên Thời báo Á-Âu hôm 17 tháng 12 có bài viết với tựa đề Mỹ-Nga đối mặt tại triển lãm quốc phòng Việt Nam 2024, Trung Quốc tham gia lần đầu. Trong đó nói rằng, các nhà sản xuất quốc phòng từ Mỹ, Nga, Trung Quốc và nhiều nước khác sẽ triển lãm vũ khí của họ tại triển lãm quốc phòng Việt Nam 2024. Nó phản ánh Việt Nam ngày càng quan trọng trong ngoại giao vũ khí toàn cầu. Triển lãm năm nay có diện tích trưng bày 10.530 m2, tăng đáng kể so với cuộc triển lãm lần trước. Với hơn 200 công ty từ 27 quốc gia đã xác nhận tham gia, triển lãm này sẽ giới thiệu một loạt trang bị quân sự ấn tượng, bao gồm các hệ thống tiên tiến từ nhiều nước, trong đó có Trung Quốc và Iran là hai nước tham gia lần đầu. Israel cũng sẽ góp mặt trong triển lãm quốc phòng Việt Nam 2024. Tác giả bài viết cho biết triển lãm năm nay có một số điểm sẽ hấp dẫn người xem như một số công nghệ tiên tiến và trải nghiệm tương tác. Chẳng hạn như người xem sẽ được trải nghiệm những trận chiến lịch sử của Việt Nam như Điện Biên Phủ hay chiến dịch Hồ Chí Minh bằng thực tế ảo. Ngoài ra còn có một nền tảng triển lãm ảo cũng sẽ cho phép người tham gia khám phá các tính năng của thiết bị quốc phòng qua các mô hình số hóa 3D, cung cấp một trải nghiệm pha trộn giữa triển lãm truyền thống và triển lãm hiện đại. Tuy vậy, tác giả cho rằng điều mà truyền thông bên ngoài quan tâm nhất đến sự kiện này là sự hiện diện của các vũ khí từ cả Mỹ, Nga và Trung Quốc. Có vẻ như tất cả đều nhằm vào thị phần công nghiệp quốc phòng Việt Nam tại sự kiện này. Việt Nam trước đây phụ thuộc vào nguồn vũ khí từ Nga. Tuy nhiên những năm gần đây, Việt Nam đã tìm cách đa dạng hóa nguồn cung quốc phòng của mình. Sự chuyển đổi này cho phép các nhà sản xuất vũ khí Trung Quốc và Mỹ cạnh tranh với nhau để đáp ứng nhu cầu quốc phòng gia tăng của Việt Nam. Mặt khác, Moscow đang đối mặt với các trừng phạt của phương Tây cũng sẽ phấn đấu để duy trì thành trì của họ ở Việt Nam. Đây là một khách hàng chính cho máy bay chiến đấu và trực thăng của Nga. Nước Nga đang háo hức chờ đợi trưng bày thiết bị quân sự của họ ở triển lãm này. Lần đầu tiên ở bên ngoài lãnh thổ Nga sẽ có trưng bày mô hình hoàn thiện của tổ hợp tên lửa ven biển Rubak ME, xe chiến đấu bộ binh BMP-3 với các lớp bảo vệ bổ sung và xe bọc thép Typhoon K tích hợp tên lửa chống tăng Konet-M. Tổng giám đốc công ty Rosoboron Export là Alexander Mikheyev đã xác nhận sự ra mắt của những hệ thống này. Đây là những trang bị đã được tinh chỉnh cho chiến đấu hiện đại. Tổ hợp Rubak ME tích hợp container vận tải, radar, kiểm soát hỏa lực, liên lạc và thiết bị kiểm soát chiến đấu trên một nền tảng duy nhất, tạo nên khái niệm một con tàu tên lửa trên những bánh xe. Bên cạnh đó, xe bọc thép Typhoon K được cải thiện lớp bảo vệ và khả năng cơ động. BMP-3 được sửa đổi dựa trên kinh nghiệm chiến đấu, được trang bị thêm năng lực phòng thủ để chống lại các mối đe dọa hiện đại như drone và tên lửa chống tăng. Cỗ xe này cũng có tính năng giám sát video và hỗ trợ robot. Rosoboron Export cũng sẽ lần đầu tiên tiết lộ hệ thống không người lái Lancet-E tại Đông Nam Á trong sự kiện này, bên cạnh các UAV khác như Orlan 10 và Orlan 30 và các hệ thống đạn tuần kích như CAP-E. Trong khi đó, Mỹ sẽ trưng bày những trang bị lớn gồm máy bay vận tải C-130, 2 máy bay tấn công A-10, một xe bọc thép Striker, một lựu pháo M777 trên một gian hàng lớn với diện tích tới 3.000 m2. Tất cả những vũ khí này làm nổi bật năng lực quân sự tiên tiến của Mỹ và mối quan tâm chiến lược của họ với lĩnh vực quốc phòng của Đông Nam Á. Bên cạnh thiết bị quân sự, những gã khổng lồ trong công nghiệp quân sự Mỹ như Boeing và Lockheed Martin cũng có gian hàng tại triển lãm để trưng bày các công nghệ tiên tiến của họ.
Lockheed Martin đã tham gia vào các cuộc thảo luận từ trước với Việt Nam để cung cấp nhiều máy bay vận tải quân sự C-130. Trong khi đó, Trung Quốc sẽ tham gia sự kiện này lần đầu tiên, mặc dù vẫn chưa rõ về các vũ khí cụ thể và các công nghệ nào mà các công ty Trung Quốc sẽ trưng bày. Sự hiện diện của họ làm nổi bật nỗ lực của Trung Quốc nhằm gia tăng ảnh hưởng trong thị trường quốc phòng của khu vực. Trong số các công ty Trung Quốc tham dự có Norinco Group, một công ty quốc phòng nhà nước đang chịu trừng phạt của Mỹ. Công ty này đã thu hút sự chú ý của truyền thông vào năm ngoái khi các báo cáo nổi lên gợi ý rằng Hamas đã sử dụng súng trường tấn công của nó trong xung đột Israel-Hamas. Thưa quý vị, vừa rồi là góc nhìn của ông Acid Dangwa viết trên tờ Thời báo Á-Âu. Mối quan tâm của bài viết tập trung vào việc các nước lớn như Mỹ, Nga, Trung Quốc đang cạnh tranh với nhau để giành thị phần trong thị trường quốc phòng ngày càng lớn ở Việt Nam và Đông Nam Á. Có thể thấy trong sự mô tả về các sản phẩm trưng bày của ba nước thì tác giả nói về Nga nhiều nhất. Mối quan tâm đến sự hiện diện của Nga này cũng được một cơ quan truyền thông khác chia sẻ, đó là trang defenseua.com của Ukraine. Hôm 16 tháng 12, trang này có bài viết cho rằng triển lãm quốc phòng ở Việt Nam làm nổi bật sự suy giảm ảnh hưởng của Nga. Trong đó nói rằng, sự kiện này sẽ trưng bày các công nghệ quân sự và thu hút các lãnh đạo công nghiệp quốc phòng toàn cầu. Tuy nhiên, sự chú ý đã bị hút vào sự tham gia khiêm tốn của Nga. Công ty xuất khẩu vũ khí nhà nước Nga Rosoboronexport chỉ trưng bày 3 mô hình tại triển lãm là xe bọc thép Typhoon K, hệ thống tên lửa bờ biển Rubak ME và xe chiến đấu bộ binh BMP-3. Đội hình hạn chế này đã gây ra những đồn đoán về ý định của Moscow. Một số người cho rằng Nga hy vọng Việt Nam có thể mua xe BMP-3 để thay thế cho những phương tiện cũ kỹ từ thời Liên Xô, chẳng hạn như gần 300 xe tăng hạng nhẹ PT-76 vẫn còn đang phục vụ. Bất chấp những tiềm năng tương thích với quân đội Việt Nam, vẫn chưa chắc chắn liệu nước này có sẵn sàng đầu tư vào vũ khí mới của Nga không. Những thách thức lịch sử trong hợp tác quốc phòng Việt-Nga vẫn còn dư âm. Ví dụ đáng kể nhất là Việt Nam quyết định hiện đại hóa những xe tăng T-54-55 từ kỷ nguyên Khrushchev với Israel năm 2022 thay vì mua xe tăng T-90 của Nga. Chi phí cao và cân nhắc địa chính trị, đặc biệt là sau khi Nga chiến tranh với Ukraine đã làm căng thẳng hơn nữa quan hệ. Thất bại trước đây của Nga trong việc giành hợp đồng ở thị trường quốc phòng Việt Nam, ví như chào hàng không thành công hệ thống phóng rocket đa nòng Sama, cũng làm giảm bớt ảnh hưởng của họ. Mặc dù các nhà phân tích dự đoán cuối năm 2023 rằng Nga có thể bán các hệ thống tiên tiến như tên lửa phòng không S-400 hoặc là máy bay chiến đấu Su-57 cho Việt Nam, nhưng giờ đây những phỏng đoán này có vẻ ngày càng không thực tế. Sự dịch chuyển của Việt Nam rời xa vũ khí Nga phản ánh những ưu tiên chiến lược rộng lớn hơn của họ, bao gồm duy trì quan hệ mạnh mẽ với Mỹ và đa dạng hóa đối tác quốc phòng. Khi triển lãm quốc phòng 2024 đến gần, liệu sự hiện diện khiêm tốn của Nga có mang lại bất kỳ kết quả hữu hình nào không, hay chỉ đơn thuần làm nổi bật sức ảnh hưởng đáng báo động của họ ở một thị trường đã từng là truyền thống? Điều đó vẫn còn cần phải chờ xem. Quý vị và các bạn thân mến, trên đây là tóm tắt một số mối quan tâm chính của truyền thông nước ngoài về cuộc triển lãm quốc phòng quốc tế 2024 của Việt Nam. Triển lãm sẽ diễn ra từ 19 đến 22 tháng 12, trong đó sáng 19 khai mạc, ngày 19 và 20 tháng 12 là dành cho quan chức và khách chuyên ngành tham quan, ngày 21 và 22 sẽ mở cửa cho người dân. Triển lãm sẽ mở cửa liên tục từ 9 giờ sáng đến 17 giờ chiều. Năm 2022, triển lãm đã thu hút rất đông người dân đến tham quan. Năm nay, với tình hình bảo tàng lịch sử quân sự thu hút dòng người tham quan quá đông trong suốt cả tháng qua như vậy, quý vị nào có ý định tham dự triển lãm quốc phòng nên có chuẩn bị tâm lý trước là sẽ rất đông để sắp xếp thời gian cũng như cách thức ăn mặc giày dép cho phù hợp với tình huống phải chen chúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.